Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đây là ngày thứ 300 tôi bị mắc kẹt trong phòng 303. Trong tòa nhà có một con quái vật, mỗi tối nó đều đến gõ cửa. Có lẽ cả đời này tôi không thể thoát ra được. Các bạn đừng vào nữa. Tối qua tôi vô tình xem thấy một bài viết kỳ lạ. Khi tôi nhìn thấy phòng 303, tôi bỗng hoảng hốt. Phòng 303 chẳng phải là nơi tôi đang ở sao? Tuy nhiên điều đáng sợ hơn là bài viết vừa được cập nhật cách đây 10 phút. Tôi nghĩ đây là một trò đùa. Cho đến khi tôi nhìn thấy ID người đăng bài là chính tôi. Tôi hoảng sợ. Địa chỉ đăng bài cũng chính là nơi tôi đang sống. Tôi không nhớ đã đăng bài này bao giờ. Sau đó tôi kiểm tra lại ngày tháng. Ngày đăng bài là cách đây 300 ngày. Không đúng, tôi mới chuyển đến hôm nay mà. Đang lúc tôi cảm thấy chuyện này rất kỳ lạ, ngoài cửa bỗng vang lên tiếng gõ cửa khẩn cấp. Tiếng gõ cửa vội vã, như thể có chuyện gì đó gấp gáp. Tôi đến gần cửa. Vì cửa không có lỗ ngắm, tôi chỉ có thể hỏi qua cửa. Ai đó? Lúc này, một giọng phụ nữ từ ngoài cửa vọng vào, có vẻ lo lắng. Chào bạn, tôi là người ở phòng 304 đối diện. Khóa cửa nhà tôi không biết bị ai làm hỏng, không thể khóa được nữa. Liệu tôi có thể ở lại phòng bạn một đêm không? Xin lỗi, hôm nay tôi mới chuyển đến. Nhà tôi vẫn chưa dọn dẹp xong, không tiện để bạn vào. Bạn hãy đi tìm chủ nhà đi. Cầu xin bạn, chỉ cần bạn cho tôi vào ở một đêm, tôi có thể cho bạn bất cứ thứ gì. Sau khi nghe xong, tôi càng thêm hoang mang. Vì vậy tôi dán mặt vào cửa, nhìn qua khe cửa. Nhìn ra ngoài qua khe cửa và mặt đất, người phụ nữ đứng ngoài cửa đang mang một đôi giày đỏ nhỏ. Lúc này, cô ấy lại nói, cậu ấy sắp đến rồi. Mở cửa cho tôi được không? Cậu ấy là ai vậy? Cậu ấy đến làm gì? Người phụ nữ không trả lời tôi, mà giống như phát điên, bắt đầu gõ cửa tôi mạnh mẽ. Mở cửa nhanh lên, mở cửa đi. Tôi bị giật mình vì sự thay đổi đột ngột của người phụ nữ, lùi lại 2 bước vì sợ hãi. Người phụ nữ thấy tôi vẫn không mở cửa, bắt đầu đâm vào tường và cửa của tôi. Nếu bạn không mở cửa đúng không? Tôi sẽ đâm vỡ cửa của bạn, để bạn cùng tôi phá hủy. Vào lúc này, tiếng kêu cót két lại vang lên từ đầu hành lang. Tiếng cót két đó nghe như thể có ai đó đi trên sàn gỗ và phát ra tiếng. Nghe thấy tiếng bước chân, người phụ nữ càng thêm vội vã. Cô ấy vừa gõ cửa, vừa khóc, hét lên trong sự hoảng loạn. Hắn ấy thật sự đến rồi. Nhanh mở cửa cho tôi vào. Nghe những lời của người phụ nữ, tôi nhìn đồng hồ. Lúc này là 12 giờ đêm, nhưng giờ này có ai lại đến đây chứ? Tiếng bước chân ngày càng gần. Người phụ nữ bên ngoài đã sắp điên lên. Cuối cùng, không còn cách nào khác, cô ấy quay người chạy về phòng và đóng sầm cửa lại thật mạnh. Không lâu sau khi người phụ nữ quay vào phòng, tiếng bước chân trong hành lang đã đến trước cửa phòng tôi. Sau đó tôi nhìn qua khe cửa và mặt đất, thấy một đôi chân dài phủ đầy lông đen, giống như móng guốc ngựa, đứng trước cửa phòng 304. Tiếp theo là tiếng xoay tay nắm cửa. Ngay sau đó, cửa phòng 304 mở ra. Một giây sau, tôi nghe thấy tiếng hét lớn của phụ nữ từ bên trong. Ngay lập tức, tiếng hét của người phụ nữ vang lên bên đối diện. Đôi chân đen đó bước vào. Không lâu sau đó, căn phòng 304 lại yên tĩnh. Sau đó, người có đôi chân đen bước ra, hướng về phía phòng tôi. Tôi hoảng sợ lùi lại một bước. Hôm nay, tôi thấy tay nắm cửa phòng mình hơi sai, lắc nhẹ, nhưng do cửa đã khóa, nên không thể mở được. Cửa phòng tôi không thể mở. Tên quái vật đó đã rời đi. Rốt cuộc đó là cái gì? Không thể ở lại đây được nữa. Nơi này quá ma quái. Sáng hôm sau, tôi ra ngoài tìm chủ nhà để trả phòng. Nơi tôi ở thực chất là một khu chung cư, nằm dưới chân một ngọn núi ở ngoại ô thành phố. Chủ nhà là một ông lão gầy gò, sống ở tầng 2. Tôi nhớ khi tôi dọn đến, chủ nhà chỉ nói với tôi một câu:
Tôi nghe thấy gì cũng đừng quan tâm. Chỉ cần khóa cửa thật chặt, ở trong phòng là được. Lúc đó tôi cũng không để ý. Nhưng không ngờ, tối qua đã xảy ra chuyện này. Lên đến tầng 2, tôi gõ cửa phòng chủ nhà. Nhưng không có phản hồi từ trong phòng. Chủ nhà đi đâu rồi? Tôi lại gõ thêm vài lần, vẫn không có gì. Sau đó tôi cứ cách 1 tiếng lại đến kiểm tra. Nhưng chủ nhà vẫn chưa quay lại. Vậy tôi quyết định không trả phòng nữa. Chỉ muốn rời khỏi cái nơi quái quỷ này. Nhưng chưa kịp ra ngoài, bên ngoài lại bắt đầu mưa to. Quan trọng là tôi không có dù. Không còn cách nào khác, tôi đành khóa cửa và chờ mưa ngừng. Nhưng cơn mưa này kéo dài suốt 1 ngày 1 đêm. Cho đến 12 giờ đêm, cửa phòng tôi lại bị gõ. Tôi không để ý, nhưng ngoài cửa lại có một giọng phụ nữ. Chào bạn, tôi là người ở phòng 304 đối diện. Khóa cửa nhà tôi không biết bị ai làm hỏng. Không thể khóa được nữa. Liệu tôi có thể ở lại phòng bạn 1 đêm không? Nghe thấy giọng này, tim tôi bỗng dưng run lên. Vội vàng tôi đến gần cửa, cúi xuống, nhìn qua khe cửa và mặt đất. Lại là đôi giày đỏ nhỏ, giống hệt như hôm qua. Lại nghe thấy người phụ nữ ngoài cửa yêu cầu tôi. Những lời giống hệt hôm qua, với giọng điệu giống y như vậy. Tôi lại từ chối. Người phụ nữ lại đấm mạnh vào cửa tôi. Cảnh tượng trước mắt khiến tôi hoàn toàn đứng hình. Không phải chuyện này giống y như hôm qua sao? Có phải tôi đang mơ không? Sau đó, con quái vật cũng xuất hiện. Nó lại vào phòng 304 như hôm qua. Sau đó ra ngoài xoay tay nắm cửa phòng tôi, rồi rời đi. Cảnh tượng giống hệt, không sai một chút nào. Chuyện này là sao? Có phải tôi đang mơ không? Sau đó, tôi muốn ra ngoài khám phá phòng 304. Xem chuyện gì đang xảy ra. Nhưng vừa đặt tay lên tay nắm cửa, điện thoại tôi bỗng reo lên. Tôi mở ra xem. Là một tin nhắn từ người tên là Huệ Huệ. Đừng ra ngoài. Ra ngoài sẽ gặp rắc rối. Khi thấy tin nhắn này, tôi giật mình. Nhưng nghĩ lại thì tôi không có bạn nào tên là Huệ Huệ cả. Vì vậy tôi hỏi cậu ấy, bạn là ai? Tôi là Huệ Huệ. Tôi có quen bạn không? Đương nhiên là bạn quen tôi rồi. Tôi sống ngay phòng 302 bên cạnh. 302 sao? Tôi không nhớ. Chúng ta gặp nhau lúc nào vậy? 300 ngày trước, chúng ta đã gặp rồi. 300 ngày trước sao? Nhưng tôi mới chuyển đến hôm qua mà. Chắc bạn nhớ nhầm người rồi. Không sao đâu, bạn không nhớ cũng là điều bình thường. Hãy xem lại cuộc trò chuyện trước của chúng ta đi. Nhớ xem hết nhé. Cuộc trò chuyện nào? Tôi không quen cậu ấy. Sao lại có cuộc trò chuyện chứ? Nhưng tôi vẫn lật lên xem thử. Không lật thì không biết. Lật ra rồi tôi giật mình. Tôi thực sự đã trò chuyện với cậu ta. Và cuộc trò chuyện đầu tiên thật sự là 300 ngày trước. Và tin nhắn đầu tiên cậu ấy gửi cho tôi chính là: đừng ra ngoài. Ra ngoài sẽ gặp rắc rối. Tôi càng xem càng cảm thấy sợ hãi, không dám xem tiếp nữa. Vì vậy tôi hỏi cậu ấy ngay. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Chúng ta đã rơi vào chu kỳ bán nón đa giác rồi. Cậu đang nói gì vậy? Chu kỳ bán nón đa giác là gì? Hãy kiểm tra ngăn kéo dưới tủ tivi của bạn đi. Khi mở ngăn kéo ra, tôi phát hiện ra một quyển sổ tay. Tôi mở ra và chỉ nhìn thoáng qua, lại bị dọa ngất đi. Vì chữ viết trong đó chính là của tôi. Tôi đã khóc từ hôm nay. Tôi sẽ ghi lại tất cả những gì tôi đã trải qua trong mỗi chu kỳ để tôi có thể xem lại sau khi tôi sống lại. Tiếp theo là những nội dung dưới đó. Ghi lại lần lặp lại đầu tiên, lần lặp lại thứ hai, lần lặp lại thứ ba, thứ tư. Gần như đã lấp đầy cả quyển sổ. Cho đến khi tôi lật đến trang cuối. Đây là lần lặp lại thứ 60. Tôi đã bị con quái vật giết 60 lần. Lần cuối tôi sống sót được 5 ngày. Đọc đến đây, đầu óc tôi như trống rỗng. Tôi thật sự không dám tưởng tượng chuyện gì đã xảy ra. Tôi nhớ, tôi rõ ràng là đến nơi này vào hôm kia. Nhưng sau khi đọc quyển nhật ký này, tôi có cảm giác như đã bị mắc kẹt ở đây 300 ngày rồi.
Đây là tin nhắn lại từ Huệ Huệ. 1 năm trước tôi đến đây thuê nhà. Tôi đã chuyển vào căn chung cư này, nhưng ai ngờ lại rơi vào một vòng lặp đáng sợ. Không thể thoát ra được nữa. Không lâu sau đó, bạn đã vào đây và rồi quen biết tôi. Sau khi xem tin nhắn của Huệ Huệ, tôi cảm thấy hơi nghi ngờ. Tại sao bạn lại nhớ rõ như vậy? Trong khi tôi chỉ có ký ức về 2 ngày gần đây. Lần cuối tôi bị giết là cách đây nửa tháng. Tôi cũng đã viết một cuốn nhật ký cho mình, để khi vòng lặp tiếp theo tôi có thể tìm lại ký ức. Trước đây chúng ta đã hứa, ai rơi vào vòng lặp trước sẽ giúp người kia lấy lại ký ức. Và 2 ngày trước, bạn đã bị giết và ký ức bị xóa. Mọi chuyện sau khi vào chung cư bạn đều sẽ quên. Vì vậy trong 300 ngày qua tôi đã bị giết 60 lần. Ký ức của tôi đã bị xóa 60 lần. Và mỗi lần tỉnh dậy tôi đều nghĩ mình mới vào đây. Đúng vậy, khi thấy tin nhắn chắc chắn của Huệ Huệ, tôi bắt đầu không thể chấp nhận. Liệu tôi thật sự bị mắc kẹt ở đây không thể thoát ra sao?